Xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Các bạn thân mến, ngày hôm nay thì cũng đã là đến tập cuối cùng trong cái series đi Huế của Ninh rồi. Thực sự rất là vui vì các bạn đã đồng hành cùng với Ninh suốt những cái tập qua và có cả sự có mặt của các bạn ở training ở Huế nữa. Mình thực sự rất là cảm kích tại vì là lâu lắm rồi mình không đi du lịch và hy vọng rằng là trong tập ngày hôm nay các bạn sẽ tiếp tục đồng hành cùng với cả Ninh. Nhưng ngày hôm nay thì chúng ta sẽ rời xa trung tâm thành phố một chút. Ninh sẽ dẫn các bạn đi xa xa hơn đến biển Thuận An. Trước khi đến biển Thuận An chúng ta sẽ đi qua chùa Thiên Mụ. Và trước khi đến với chùa Thiên Mụ thì chúng ta phải đi ăn sáng đã, đói quá rồi. Hiện tại thì Ninh đang đứng tại cầu Trường Tiền, một trong những cái cầu lịch sử và là hình ảnh nổi bật nhất của Huế. Mà ai đến đây cũng sẽ ghé qua cái địa điểm này để có thể chụp ảnh. Hy vọng rằng các bạn cũng sẽ biết được cái vị trí Ninh đang đứng ở đâu để có thể có một bức ảnh đẹp. Còn bây giờ đi thôi. Nếu bạn đang có kế hoạch đi Huế mà không biết check in ở đâu, hay không biết phải ăn món gì ngon, bổ rẻ, thì đừng quên theo dõi series Ninh Travel tại Huế. Ôi, trộm vía là đến ngày thứ tư rồi, mặt mũi nó vẫn không bị sưng lắm mọi người ạ. Bây giờ thì mình đang có mặt tại quán bánh canh Mẹ Nga nằm ở trên đường Phạm Hùng Thái. Chính là cái đường mà hôm trước chúng ta có cùng nhau đi ăn cái món bánh canh Nam Phổ rất là ngon. Đó, thì ở nguyên một cái dọc phố này có 3 hàng bán bánh canh cua. Tuy nhiên thì ngày hôm nay Ninh chọn vào bánh canh cua Mẹ Nga để xem như thế nào. Mẹ bán được bao nhiêu lâu rồi ạ? 21 năm. 21 năm ạ. Ủa rất là lâu rồi. Nhưng mà con đang thắc mắc là cái món cua rời này nó khác gì cua thường ạ? Khác chứ. Để trong cua này á, lúc xưa là dạ, bạn này là mẹ bán can cua. Can cua cho nên sau 3 năm sau á là cái cân gậy nữa. Ngày cân gạch lại là mẹ lại bỏ để cái thương hiệu là chữ cua rơi người ta bắt chước theo. Thế ạ, bởi vì con đi đường con thấy rất nhiều chữ cua, hàng bán cua rời thì không. Chữ cua rơi là nếu mà dùng danh nghĩa của nó là đúng nghĩa của nó là để cua rấy. Vâng. Nhưng mà mình đến bạn mình thấy xấu xa. Cho nên là họ tự đặt là cua rơi này. Dạ vâng. Nói chuyện với mẹ Nga vậy thôi chứ Ninh thì cũng không chắc là mình có hiểu hết mẹ nói những cái gì không mọi người ạ. Và cũng không thể kiểm chứng được đây có phải quán đầu tiên bán món này không. Tuy nhiên thì thực sự sau khi ăn xong thì Ninh vẫn thấy là cái món bánh canh này có thể xếp vào list những cái món ăn sáng ngon mọi người ạ. Hôm nay thì Ninh có gọi một tô đặc biệt mọi người ạ. Thì trong đây sẽ có mấy viên chả cua này. Đây sẽ có một chút gạch. Trong đây gọi là ké kệ. Ké đó, đây mọi người ạ. Và ở phía dưới cái bánh canh này thì mọi người sẽ thấy là khá là khác cái bánh canh ở Sài Gòn ở hai điểm. Một là đây, cái sợi này nó không trong kiểu như thế kia, và cái sợi này nó dẹt, còn sợi kia thì nó sẽ là sợi tròn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có đây là cái nước ở trong Sài Gòn thì Ninh ăn nó sệt ấy. Ví dụ bạn nào ở Hà Nội các bạn có thể thử ăn bánh canh kẹ 69, nó sệt ấy. Còn đây thì nước nó loãng hơn. Đó, và phía dưới này thì sẽ có rất là nhiều cua. Đây, như thế này, các bạn nhìn thấy không? Nhưng cái miếng ở cái càng này nhìn rất là ngon luôn. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng ăn bánh canh cua ở Mẹ Nga. Đầu tiên Ninh sẽ thử một miếng nước trước này. Rất là thơm mùi cua nha, nhưng mà vấn đề là nước này nó khá là đậm đà rồi. Ninh đang định cho thêm một chút cái mắm ớt, nhưng mà thôi, nó đậm đà rồi. Ninh cho một chút ớt chưng vào là vừa rồi. Đó, ăn thử một miếng nha. Đây, đắp thêm một ít cua lên này. Cái cua nghe mùi rất là thơm luôn. Được, một cái tô đặc biệt thì sẽ có giá 40.000 tại vì nó khá là nhiều cua. Như lúc nãy các bạn thấy trong lúc mẹ chế biến ấy. Còn nếu mà các bạn gọi tô bình thường nó sẽ rơi khoảng tầm 25.000 thôi. Nên nghĩ cũng khá là hợp lý cho một cái bữa sáng thật là ngon. Đó, bây giờ thì Ninh sẽ ăn nhanh và lên đường chúng ta sẽ đi khoảng chục cây đến chùa Thiên Mụ. Một chút sữa chua. Hiện
Hiện tại thì Ninh đang có mặt tại chùa Thiên Mụ hay được gọi là chùa Linh Mụ. Ngôi chùa này thì nằm ở trên đồi Hà Khê phía tả ngạn sông Hương, được xây từ năm 1600 tới nay thì cũng khá là lâu rồi. Tuy nhiên thì mọi người thường truyền tai nhau một điều, đó chính là đôi nào mà đang yêu nhau khi mà đến chùa Thiên Mụ thì chưa chắc về cơm đã lành canh đã ngọt. Chính vì vậy mà nếu mà các bạn có quyết định đến đây thì cứ đến check in đi đã, rồi về chuyện chia tay tính sao nhỉ. Ở ngay gần chùa Thiên Mụ, chúng mình còn ghé thêm chùa Huyền Không. Ngôi chùa có kiến trúc khá ấn tượng, giao hòa giữa vẻ cổ kính của đất Cố Đô với nét đẹp ấn tượng của nền văn hóa Phật giáo Nhật Bản, Ấn Độ. Ninh cũng đã tranh thủ ghé qua Văn Miếu hay còn được gọi là Văn Thánh Miếu. Đây là ngôi miếu được xây dựng để thờ Đức Khổng Tử. Đường tới hai nơi này thì khá xa, tuy nhiên thì nó là đường nhựa hết và các bạn có thể search map nên là cứ thuê xe máy và đi thôi, không sao cả. Hiện tại thì mình đang có mặt tại quán bánh ướt Huyền Anh Ba. Quán này thì nằm ở trong cái kiệt 52 của cái đường Kim Long. Nếu mà các bạn đến Huế mà nếu mà trên đường đi chùa Thiên Mụ hay là đi mấy cái chùa Huyền Không các thứ thì mình nghĩ là nên rẽ qua cái làng Kim Long này để ăn món bánh ướt, tại vì đây là một cái đặc sản rất là nổi tiếng của cái vùng này. Ok, đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng khám phá xem ở quán này có những món gì nhá. Đầu tiên thì đây là cái món bún thịt nướng mọi người ạ. Cái thịt nướng lần này là cái thịt mà có cái vị rất là nổi tiếng, làm nên thương hiệu của cái làng Kim Long bánh ướt. Đó, đây chúng ta sẽ ăn kèm với cả cái nước lèo này cho cái món bún. Ở bên phía bên này chúng ta sẽ thấy một cái đĩa rau tập gọi là lộn xộn đó, các thể loại rau củ để chúng ta ăn kèm với cả cái thịt nướng không này mọi người ạ. Đó, nhìn ngon không? Cái thịt này rất là thơm. Cuối cùng chúng ta có một cái phần bánh ướt. Đây là bánh ướt thịt nướng, chúng ta sẽ ăn với cả cái nước mắm này, nước mắm siêu cay nhiều tỏi như thế này mọi người ạ. Đó, và Ninh còn gọi thêm một ly bia Huda, tại vì Huda là một cái loại bia gọi là của cái người miền Trung luôn, của tất cả các cái tỉnh miền Trung, và ở Huế thì cũng không thể nằm ngoại lệ, nên là mời các bạn một ly bia sau một cái ngày hè thật là nóng nực nhá. Cheers. Đã quá. Đầu tiên Ninh sẽ cho một ít cái nộm, một ít đây, một chút giá và một ít thịt nướng. Đó, mình sẽ dưới cái nước mắm này lên mọi người ạ. Đó, ăn thử thôi. Cái thịt này thì tẩm ướp rất là ngon và Ninh thấy là nó vừa rồi. Khi mà chúng ta thêm nước chấm vào thì nó rất là vừa. Nó thơm cái mùi sả và thơm một chút cái mùi vừng nữa. Đó, rất là ok. Đây mọi người ạ, một cái miếng như thế này. Nhưng mà nó sẽ không kiểu đậm đà hẳn như là cái vị bún thịt nướng bún chả hay là bún thịt nướng mà mình hay ăn bình thường đâu. Thử bánh ướt. Đây, ăn bánh ướt cầm tay luôn. Mình vừa rửa tay sạch rồi mọi người ạ. Cái bánh ướt này vỏ mỏng. Các bạn sẽ cảm thấy nó hơi gần giống với phở cuốn nhưng mà nó mỏng hơn và nó trong hơn. Phở cuốn nó sẽ dày hơn một xíu. Cái nắng này khát nước quá. Đây, Ninh sẽ cho cái nước lèo này vào trong bún thịt nướng. Nước lèo này thì rất nhiều vừng và đậu phộng nha. Có vẻ sẽ rất là thơm đấy mọi người ạ. Thực sự rất những cái món này ăn hợp cái trời nóng lắm. Nó kiểu mát mát như mình hay ăn cuộn ở ngoài Hà Nội ấy. Đó, ui. Đấy, bún ở dưới, tít ở dưới cơ mọi người ạ. Mình nghĩ là mình phải cho thêm cái này rồi. Mấy ngày ở đây Ninh đã tập ăn cay và bây giờ ăn cay lại hơi giỏi rồi đấy nha. Ok, ăn thử một miếng nhá. Được, ngậy, nhưng mà hơi nhạt. Ninh nghĩ là nếu mà Ninh ăn, Ninh sẽ cho thêm một chút nước mắm vào nữa. Đây, cho riêng đi, tí mọi người còn ăn. Hơi nhạt so với khẩu vị của mình một chút mọi người ạ. Nhưng mà nó khá là ngậy cái đậu phộng. Và cho nước mắm này thì sẽ có một chút ớt nữa. Đậm đà hơn. Ok, nói chung là với cái món này thì Ninh nghĩ là nó rất là hợp để ăn cái thời tiết nắng nóng, và đặc biệt là trong cái quá trình mà các bạn đi chùa trước nó rất là xa thì dừng chân ghé lại
uống một cốc bia, ăn một chút bánh ướt và bún thịt nướng thì nó rất là ngon. Và cái quán Huyền Anh này thì nó có 3 cơ sở, mấy cơ sở có 1, 2, 3 gì đấy và toàn anh em trong nhà bán với nhau thôi. Các bạn có thể thử một cơ sở 1 hoặc cơ sở 2. Còn mình thì nghe theo lời mọi người là đi vào trong ngõ ăn cơ sở 3, Huyền Anh 3 để có được một cái hương vị thật là ngon và ngon. Ok, còn bây giờ thì chúng mình sẽ về ăn nốt và chuẩn bị về để đi biển Thuận An đây. Afraid to turn out the lights. Is there something you're scared of? Đến Thuận An thì không thể nào quên được món bánh ép. Ninh định ghé qua quán Mụ Kiều cơ để mà ăn thử, nhưng mà lúc đó thì quán đó lại chưa mở cửa nên là tạm vào quán cây xoài này để ăn. Không biết là có đúng vị chuẩn không, nhưng mà ăn thực sự là nó cũng vào miệng phết đấy. Ăn để thế nào? Để hỏi. Mẹ bán thì nghe như mấy năm rồi mẹ? 10 năm rồi. Cái bánh khô và cái bánh ướt thì sẽ khác gì nhau? Cái bánh ướt là khác hơn, nhỏ hơn. Cái bánh khô là to hơn. Mọi người có thể thấy cái bánh khô ở đây mọi người. Đó. Như thế này. Nhưng mà cái nguyên liệu nó vẫn giống nhau y hệt luôn. Mình chỉ làm khô đi thôi đúng không? Một cái này mẹ bán bao nhiêu tiền á? Một cái là 2.500. 2.500 thôi. 2.500. Một cái. Còn một bọc này là 25.000. Đang giật mình tưởng một cái này 2.500 mọi người ạ. Con cảm ơn nha, để con thưởng thức thử ạ. Ở Huế có một đặc sản nữa ngoài đồ ăn là ruồi mọi người ạ. Đi thấy quán nào cũng có. Hiện tại thì chúng mình đang ngồi ở quán bánh ép cây xoài. Cái bánh này rất là lạ nha mọi người. Khi mà mọi người nhìn trong cái lúc mà chế biến ấy, thì sẽ thấy là một cái miếng tóp mỡ này, một cái ụ tóp mỡ này được đặt vào. Sau đấy cái ụ đấy là đã bao gồm cả bột lọc rồi. Thế lúc nãy anh hỏi trong cái ụ đấy là cái gì thì mọi người lại bảo chỉ có mỗi tóp mỡ, bột lọc nữa mà. Và một cái dĩa này khi mà mình gọi nó là một suất nhỉ, nó là 16 cái mọi người ạ. Ở đây gọi một phát 4 dĩa. Gọi một phát 4 dĩa, mọi người quay lại. Một dĩa có 16 cái đó con. Thế là giật hết cả mình đây. Mọi người ạ, nó vẫn còn rất là nóng. Thì đây là cái bánh mềm. Và ở đây chúng ta sẽ có ché. Khi mà ăn cùng với cái bánh ướt này chúng ta sẽ ăn cùng ché này. Đây là đồ chua, đây là rau răm này, dưa chuột này, và đây là cái nước chấm. Đối biết trong đây có chay không đấy? Ở Huế Ninh rất là thích một điều là các cái món của họ thường không vắt chanh quất vào. Yes. Ok, bây giờ thì ăn thử thôi. Đầu tiên mình sẽ lấy một miếng bánh vào này. Sau đấy thì mình sẽ cho một chút ché. Cháu trên trái, cháu ché lên trên. Cho một chút dưa chuột này. Đây là rau răm mọi người ạ. Dài quá. Lạ ha, lần này chuyến này vào Huế là Ninh được thử rất là nhiều món lạ luôn đấy. Món này bình thường bạn em hay mua ra ngoài Hà Nội ấy, nhưng mà là bánh khô gì. Ăn bánh khô cũng đã ngon rồi, chắc bánh ướt thì ngon lắm. Mình sẽ cho một chút ché vào. Đây, Ninh sẽ cuốn lại này. Ủa? Sao không dùng cái này mà em lại dùng bằng đũa? Đây, Ninh sẽ chấm thử này. Cay không? Ngon, cay mà. Ngon mọi người ạ. Nó ngậy cái mùi trứng này, xong cái tóp mỡ này, thơm mùi hành, nước chấm thì cay cay. Nhưng mà Ninh đang phải ăn thử một miếng ché riêng xem thế nào. Trong đây nó đang lẫn vị chảy ché vào đây rồi. Ngon. Cái này ăn nó rất ngậy, bởi vì cái trứng vốn dĩ nó đã ngậy rồi, xong rồi cái tóp mỡ ở trong ấy, cái miếng tóp mỡ nó rất là nhiều và dày, nên là các bạn sẽ cảm thấy nó khá là ngậy đấy. Ở đây mọi người có thể gọi nước mắm ít cay nha. Ôi em cảm ơn. Ninh chưa gọi thì chị đã mang rồi. Thật là chăm sóc khách hàng thật đấy. Ninh nghĩ lần này cái trải nghiệm nó sẽ tốt hơn. Tại vì thực sự là mấy hôm nay Ninh vẫn đang bị nhiệt đấy. Ăn nước mắm xong còn cay nữa, nó rất là em tưởng là sót. Anh đã ăn cay được như người Huế rồi. Nhưng mà mình vẫn là người Hà Nội. Ninh chấm cái nước chấm nó đỡ cay hơn ấy. Nó không bị cay quá thì ăn rất là ngon. Thực sự cảm nhận được nó ngon hơn đúng không? Bởi vì nó ngọt thêm nữa. Còn cái này thì nó là cay rồi, nên là cái vị nó sẽ khác. Ok, Ninh sẽ thử nốt một chút ché. Ăn ché không cũng ngon. Món này có bia là nhậu đỉnh luôn đấy mọi người. Quanh cái khu Thuận An này thì có rất là nhiều cái hàng bánh ép. Tuy nhiên ngày hôm nay chúng mình đi thử cái hàng cây xoài này là cái hàng mà gọi là nó cơ bản nhất nhỉ. Nó chỉ có tóp mỡ thôi. Còn ví dụ các bạn thử những cái quán khác ở trong thành ấy thì nó sẽ có
thêm cả cái gì? Bó pate. Đó, Nghe giống đây là kiểu bánh tráng nướng Đà Lạt ấy nhỉ? bánh tráng nướng xong rồi cuộn vào ăn cũng được. Nhưng mà mình nghĩ là nên thử cái nguyên bản này hơn. Ok, Ninh không muốn cãi nhau với cả cái máy cắt nữa, nên là bây giờ thì chúng mình cùng thưởng thức món này nhá. Mình đang mua xoài dầm ớt để ổi dầm ớt mọi người ạ. No quá. Chấm ruốc. Chấm chấm ruốc à? Chấm mắm ruốc à? Ok được nhỉ. Bên mới được cậy ra chấm thuê. Còn bên mặt bạn là hơn như khảo của bạn này. Hơi rôn rốt, vừa chua vừa ngọt nhưng mà rất giòn mọi người ạ. Cái này chấm mắm ruốc khá là ngon. Chúng mình đang có mặt tại biển Thuận An rồi, nhưng mà no quá, chưa đi tắm, chưa đi chơi, chưa gì hết được. Nè, chấm mắm ruốc nha. Ngon quá. Ta-da! Hiện tại thì Ninh đang có mặt tại bãi biển Thuận An. Bãi biển này nằm cách cố đô Huế rơi vào khoảng tầm 15 cây. Các bạn đi xe máy giống như Ninh ý, thuê xe máy đi đến đây mất khoảng 25 phút thôi. Và thực sự thời tiết ở đây rất thích. Mọi người sẽ đi bãi biển Thuận An này từ tầm tháng 4 đến tháng 9 là cái mùa mà không có mưa, thì lúc đấy là rất là an toàn và thời tiết nó đẹp như thế này. Bây giờ chúng mình sẽ chơi cát ở nghịch nước, xuống bơi một chút và lát nữa chúng mình sẽ cùng ăn hải sản thật tươi nhé. Sau khi mà chúng mình xuống dưới biển tắm xong rất là thích khoảng nửa tiếng đồng hồ, thì bây giờ chúng mình đang có một cái bữa hải sản như này. Bây giờ thì chúng mình còn có một cái con mực bột nắng làm gì đó nữa, nướng. Còn bây giờ thì mình sẽ ăn cái chip này. Đây là chip xào này. Còn đây là gậy hấp. Ok, mời mọi người một miếng nước dừa trước nhá. Mắt lạnh. Ok, ăn gì nhỉ? Chip đây. Chip này thì họ vẫn để trong bể sục luôn. Lúc nãy chúng ta có thể nhìn thấy mọi người ạ. Nó rất là tươi. Nên là ăn hải sản ở ngay bờ biển này thì các bạn không bao giờ lo là nó là những cái đồ kiểu để lâu hay đông lạnh gì đâu ấy. Ngọt thế. Cái nước này ngon quá, nó có cả bơ cả tỏi. Mình sẽ ăn bánh bột lọc. Lúc nãy có cái chị đi qua lúc chiều mua cho cái chị mua cho cái gì bán xoài, xong rồi chị này cứ mở hàng nhỉ. Đấy, thế là mình bảo là tí nữa chị quay lại tụi em chưa ăn, quay lại thì tụi em mua ủng hộ. Thế là chúng mình mua ủng hộ một ít bánh bột lọc cho chị ấy này. Người ta rất thích xuống biển Thuận An này để ăn cái bánh bột lọc, bởi vì họ sẽ chấm với cả cái nước mắm cốt như này, với cả cái ớt xanh đó. Vẫn còn nóng luôn nha. Nước chấm này ngon hơn cái nước chấm bánh bột lọc Ninh ăn ở trong thành phố luôn ấy. Đậm đà, cay cay, ngon. Ok, Ninh sẽ ăn cân gậy này mọi người ạ. Một cân gậy này thì là 400. Nó vẫn còn đang bơi luôn. Còn một cái cân này là 150. Mình đây Ninh gọi có nửa cân thôi, tại vì Ninh gọi thêm cả một đĩa mì nữa. Đây, cho mọi người xem ở trong cái càng trong cái mai nó như nào nha. Không có trứng rồi. Thơm lắm. Đó, bể đôi nó ra này. Ui, hấp dẫn quá. Lâu lắm rồi không được ăn hải sản tươi sống như này mọi người ạ. Món gì đó à? Chúng ta có mực một nắng rồi mọi người ơi. Đây, anh để vào đây giúp em. Em cảm ơn ạ. Ui, mọi người ơi. Ui, vẫn còn nóng luôn. Ngon quá, ngon quá. Chỗ này 2 con hả? Cái yếm. Kỷ niệm á? Cái yếm mà quàng. Cái yếm. Cái yếm. Tưởng anh kỷ niệm cho thêm có mực nữa. Ok, ăn cái món này trước đã này. Ngon quá. Cái vỏ rất là mềm, ăn kiểu tươi các bạn biết ngay. Và cái gậy này nó hơi mặn một xíu, chấm với chanh hoặc tương ớt đều ngon mọi người ạ. Ngon quá. Không cần cái kẹp này luôn. Ngon. Ăn hải sản biển thế này mới thích chứ. Cái mực này vẫn nóng quá mọi người ạ. Ninh sẽ cắt nó ra. Ui, mực này chấm tương ớt uống với bia đỉnh luôn. Đó, đây là mực một nắng nha mọi người. Giá con này là 300. Ở đây có loại 250, 300, 350. Ok, nào, chấm một chút ớt này. Rất là giòn. Một tháng nắng thôi nên là nó không bị khô. Ăn nó vẫn có cảm giác ngọt ngọt, và càng nhai nó sẽ càng ngọt. Mời các bạn.
No quá. Lúc này thì trời nó cũng đã gần tối rồi và Ninh nghĩ là mình phải chuẩn bị về thôi. Tại vì là tối nay thì mình sẽ có hẹn các bạn Shining ở Huế để chúng mình sẽ đi gặp mặt nhau lần đầu tiên. Chưa bao giờ Ninh làm fan gì tại Huế cả. Hôm nay chỉ là một buổi meet and greet nho nhỏ và phát sinh thôi. Mình có đăng lên hỏi là các bạn ơi, có bạn nào ở Huế rảnh tối nay không? Thì rất là nhiều bạn comment vào đấy thì mình đã rủ tất cả các bạn tối nay sẽ đi cà phê. Thì lát nữa sẽ gặp lại các bạn ở quán ạ. Sao Tia đây lại đứng ở đây? Xe chết máy mọi người ạ. Mình không biết vì sao. Không phải xe chết máy mà là cái lốp này nó bị xịt. Và bây giờ quanh đây không có chỗ nào sửa xe hết. Và 7 giờ mình đã hẹn các bạn ấy rồi. Dắt mãi chả lấy sàn sửa xe nào cả. Cảm giác cứ giống mấy cái chương trình thử thách ấy nhỉ? Amazing Race. Phát điên. Chúng ta có 1 tiếng rưỡi. Thế bây giờ chạy bộ về thành phố Huế thôi. Người ạ. Chúng mình có đồng đội rồi nhưng mà kiếm được cái hàng sửa xe thì hàng này không ai sửa. Thế là có các cô các chị đang đứng nghiên cứu sửa xe mà phụt hết cả nước vào mặt. Thành vui. Vô vọng. Sau bao gian khó về vụ xe cộ thì cuối cùng Ninh cũng đã có mặt tại một quán cà phê để gặp các em Shining Huế rồi. Trời ơi, dù không chuẩn bị cái gì luôn, chỉ đang vu vơ lên story thôi, nhưng mà các em vẫn đăng ký đến quá đông luôn ý. Lúc đầu trò chuyện thì cũng hơi rụt rè, nhưng mà về sau thì các em càng cởi mở hơn, giọng dễ thương này, mà dễ mến này. Cảm ơn các em Shining Huế vì đã cho anh Ninh một buổi tối thật thú vị. Mọi người ạ, thực sự ngày hôm nay rất là vui vì tối mình không nghĩ là có đông các bạn Shining đến đây để có thể tham dự cùng mình. Và nếu mà các bạn có dịp đến Huế, hãy xem 4 clip của Ninh trong series này cũng như là đến Huế để chơi, để ăn thật là ngon nhé. Welcome to Huế Hồng Huế Mơ.